Khởi nghĩa xảy ra trong thời kỳ nước ta đang bị đô hộ bởi nhà Đường. Thời bấy giờ, chính sách bóc lột hà khắc của chính quyền đô hộ nhà Đường cùng với sự tham nhũng vô độ của các viên quan cai trị tại An Nam đô hộ phủ nói chung và tại Hoan Châu nói riêng đã khiến cho cuộc sống của người dân ở đây càng trở nên cùng cực và túng quẫn. Sưu cao, thuế nặng làm nhân dân Việt vô cùng khổ cực trước ách đô hộ của nhà Đường. Năm 713, Mai Thúc Loan đã phát động cuộc khởi nghĩa Hoan Châu do việc chuẩn bị chu đáo về mọi mặt, từ lực lượng quân đội đến hệ thống đồn lũy, căn cứ, cùng hậu cần vật chất của quân khởi nghĩa từ trước. Cho nên, khi cuộc khởi nghĩa vừa nổ ra, lập tức nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của nhân dân toàn thể vùng Hoan Châu, Diễn Châu và Ái Châu. Các nước Lâm Ấp, Trần Lạp cũng cử quân đến trợ giúp chiến đấu. Quân số được tập hợp lên đến hàng chục vạn người. Nhận được sự hưởng ứng từ khắp nơi, nghĩa quân tiến đánh Hoan Châu, Diễn Châu. Trước khí thế áp đảo mạnh mẽ của quân khởi nghĩa, quan lại cùng tay sai các châu, huyện sợ hãi xin hàng. Một số bỏ chạy về phủ trị An Nam đô hộ phủ, đóng tại Tống Bình, Hà Nội ngày nay, báo tin thất trận cho viên đô hộ đương thời là Quang Sở Khách. Quang Sở Khách nghe tin quân khởi nghĩa tiến ra đánh Tống Bình, vội vàng cho quân đóng giữ chặt cửa thành, cố thủ không ra chiến đấu. Mặt khác, phái người về cầu cứu viện binh từ các vùng Quế Châu, Quảng Châu. Mai Thúc Loan một mặt vẫn cho quân bao vây chặt An Nam đô hộ phủ. Mặt khác, Mai Thúc Loan trở lại đất bản hộ Hoan Châu, thực hiện nghi lễ lên ngôi hoàng đế, xưng là Mai Hắc Đế, đóng đô ở Vạn An, ngày nay là thị trấn Nam Đàn, Nghệ An. Trong thời gian Mai Hắc Đế tiến hành xưng đế lên ngôi, Quang Sở Khách tranh thủ cơ hội, hắn liền bỏ thành và quân đội trong phủ, cùng một số ít thân tín tìm cách trốn về phương Bắc, dâng tấu lên triều Đường về tình hình khởi nghĩa Hoan Châu của Mai Thúc Loan, đề nghị tăng thêm quân chi viện để trấn áp khởi nghĩa. Tuy vậy lúc này, triều Đường đang ở giai đoạn khôi phục tình trạng rối loạn bởi sự chuyên quyền, độc đoán của Võ Tắc Thiên nên chưa thể xuất quân. Chiếm được trị sở Tống Bình, Mai Hắc Đế lập tức củng cố, triển khai mở rộng lực lượng, bổ sung thêm quân số, liên kết chặt chẽ với những đội quân quanh phủ thành Tống Bình và các căn cứ tại Hòa Mục, Hà Nội, Điều Yêu Thượng, Hải Phòng. Năm 722, do cuộc khởi nghĩa đã phát triển mạnh mẽ, uy hiếp trực tiếp đến sự thống trị của nhà Đường tại An Nam đô hộ phủ, nhà Đường cử phiêu kỵ tướng quân kiêm nội thị Dương Tử Húc và Quang Sở Khách cùng hơn 10 vạn binh sang đàn áp. Quân Đường chia thành hai đạo tiến vào, một đạo quân theo đường bộ tràn vào phía Bắc theo sông Hồng, tiến thẳng về phủ Tống Bình. Một đạo quân thủy theo đường biển Quảng Ninh tiến vào vùng biển theo sông đánh phủ Tống Bình. Sau khi hai đạo hội quân tại Tống Bình, do bị tấn công bất ngờ, Mai Hắc Đế trở tay không kịp, phủ Tống Bình bị hạ. Mai Hắc Đế rút quân về căn cứ Hòa Mục, tập hợp với đội quân của Phạm Thị Uyển, vợ thứ hai của Mai Hắc Đế, tiếp tục tiến hành phản kích lại quân Đường. Dương Tử Húc đã đem một lực lượng đông đảo đến tấn công căn cứ Hòa Mục, nơi tập trung đội thủy quân do bà Phạm Thị Uyển chỉ huy. Quyết không để rơi vào tay kẻ thù, bà đã cùng quân chiến đấu đến cùng. Bà Phạm Thị Uyển đã gieo mình xuống dòng sông Tô Lịch tự vẫn. Sau khi Hòa Mục thất thủ, Mai Hắc Đế rút lui về thành Vạn An để chuẩn bị phòng ngự. Dương Tử Húc cùng với Quang Sở Khách chiếm được phủ Tống Bình. Sau một thời gian ngắn ổn định được chính quyền đô hộ, chúng lại tập trung binh lực, quyết tâm đánh vào trung tâm Mai Hắc Đế tại vùng Hoan Châu. Quân nhà Đường chia thành hai đạo quân thủy và bộ tiến đánh thành Vạn An. Một đạo thủy quân xuôi theo đường sông Hồng ra biển, tiến vào ngược dòng sông Lam, tiến đánh thành Vạn An. Một đạo quân bộ xuất phát từ Tống Bình, đi theo hướng Thượng Đạo vào thẳng Hoan Châu, tiến đánh thành Vạn An. Các đạo quân phục kích của Mai Hắc Đế đã đánh quân nhà Đường dọc các tuyến đường hành quân. Tuy đang chữa trị trọng bệnh, nhưng Mai Hắc Đế cũng thân chinh, đứng ra chỉ huy quân sĩ chống cự địch. Mai Hắc Đế đã qua đời do trọng bệnh, con của Mai Hắc Đế lên thay. Cuộc khởi nghĩa bị đàn áp. Sang đầu năm 723 thì cuộc khởi nghĩa kết thúc.
nhân dân ta tiếp tục dưới ách đô hộ của nhà Đường. Khởi nghĩa Phùng Hưng. Khởi nghĩa xảy ra trong thời kỳ nước ta đang bị đô hộ bởi nhà Đường. Từ những năm 767, Cao Chính Bình là quan đô hộ của nhà Đường. Hắn ra sức bóc lột nhân dân ta, tập trung làm giàu cho chính bản thân mình và quân Tay Sai. Nhân dân ta chịu nhiều ách trấn áp, nghèo khổ, không có ánh sáng cho ngày mai. Vì thế vô cùng căm phẫn quân đô hộ và trách phận. Đứng trước tình hình cuộc sống nhân dân quá lầm than, không chịu được sự hống hách và tàn bạo của quan lại nhà Đường, Phùng Hưng đã đứng lên lãnh đạo nhân dân nổi dậy. Tại Đường Lâm, nay thuộc Sơn Tây, Hà Nội, Phùng Hưng cùng với người anh em của mình là Phùng Hải quyết tâm tìm cách làm cuộc khởi nghĩa đánh đổ bọn đàn áp, vùng lên giành lại quyền tự chủ. Hai anh em họ Phùng được sự phò tá của Đỗ Anh Hàn, một mưu sĩ rất giỏi trong vùng, và Bồ Phá Cần, một dũng tướng. Cuộc khởi nghĩa Phùng Hưng do ông lãnh đạo được đông đảo nhân dân ủng hộ và hưởng ứng. Sau thời gian ngắn tập hợp, lực lượng dưới trướng ông, số lượng người vô cùng đông đảo. Cuối năm 779, Phùng Hưng đã giành được chính quyền các vùng Đường Lâm và các khu vực xung quanh, bao gồm phần lớn đất Hà Tây, cùng với một phần đất đai của các tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ ngày nay. Khởi nghĩa dần lan rộng hơn. Cao Chính Bình nhiều lần mang quân đến đàn áp, nhưng không thể chiến thắng. Ngược lại, hắn ngày đêm phải lo sợ về cuộc khởi nghĩa, hoàn toàn cam chịu, bất lực trước những hoạt động táo bạo của nghĩa quân Phùng Hưng. Nghĩa quân ngày càng lớn mạnh hơn. Năm 791, nghĩa quân hợp binh, ồ ạt tiến quân thẳng tới đô hộ phủ Tống Bình. Quân ta cho bao vây tứ phía Tống Bình. Tất cả các tên tướng được Cao Chính Bình cử ra đánh đều bị thua chết tại trận. Cao Chính Bình đem quân ra đánh, nhưng thua, đóng chặt cửa thành. Hắn ngày đêm suy nghĩ sợ hãi, thổ huyết mà chết. Phùng Hưng và nghĩa quân đã chiếm và vào tiếp quản phủ Tống Bình. Tuy nhiên, không lâu sau, vào tháng 5 năm 791, Phùng Hưng đột ngột mất. Phùng Hưng có người con tên là Phùng An. Một cuộc khủng hoảng rất đáng tiếc đã diễn ra ngay trong chính quyền tự chủ. Nguyên do là vấn đề chọn người xứng đáng lên kế vị. Bấy giờ, có hai phe cánh đối nghịch. Phe thứ nhất gồm khá đông các tướng lĩnh và quan lại, chủ trương chọn Phùng Hải lên thay, vì cho rằng Phùng Hải là em ruột của Phùng Hưng, người có nhiều công lao, giàu kinh nghiệm chỉ huy và là người đã lớn tuổi, đủ chín chắn cũng như uy phong. Phe thứ hai là tướng Bồ Phá Cần, cho là phải chọn Phùng An, vì Phùng An là con trai của Phùng Hưng, là người duy nhất có đủ danh nghĩa chính thống để lên ngôi, theo đại đạo, cha truyền, con nối. Phùng Hải là người nhún nhường không muốn tranh giành quyền lực, nên để Phùng An lên ngôi. Tuy nhiên, Phùng An lại là người cạn nghĩ ngây thơ. Sau khi lên ngôi, tôn Phùng Hưng làm bố cái đại vương. Sau đó đã tập hợp quân đội đánh Phùng Hải. Phùng Hải bỏ chạy rút vào động Chu Nham. Chính vì nhận thức kém nên các tướng lĩnh dần rời bỏ chính quyền Phùng An. Được tin khởi nghĩa Phùng Hưng đang chia rẽ nội bộ và mất khí thế chiến đấu, nhà Đường cho quân đội đánh chiếm lại. Tháng 7 năm 791, Đường Đức Tông phong cho Triệu Xương làm An Nam đô hộ và sai đem quân đi đàn áp Phùng An. Triệu Xương chỉ mới đem đại binh đến uy hiếp từ xa, rồi sai vài viên sứ giả tới hù dọa, thế mà Phùng An đã vội đầu hàng. Khởi nghĩa Phùng Hưng bị dập tắt, nước ta lại tiếp tục rơi vào ách thống trị của nhà Đường.